Được rồi, chào mừng mọi người. Xin chào và chào mừng đến với lớp trí tuệ nhân tạo sinh học với phương trình vi phân ngẫu nhiên. Như các bạn đã biết, đây là một khóa học IAP. Nó sẽ diễn ra trong 2 tuần tới, và chúng ta sẽ tập trung vào việc giới thiệu cho các bạn về các mô hình dòng và khuếch tán. Tôi là Peter. Tôi là một sinh viên PhD ở đây tại MIT, được giám sát bởi Tommy Gacola và Regina Vossile, và tôi đang đồng giảng lớp này với Ezra. Hãy giơ tay lên. Chúng ta đã cùng nhau thực hiện lớp học này, và các bạn sẽ thấy cả hai chúng ta trong vài tuần tới. Đến lúc này, xin gửi lời cảm ơn đến Tommy, người đã tài trợ cho lớp học này và cố vấn cho chúng tôi trong việc thiết kế lớp học. Tôi đoán là tất cả chúng ta đều ở đây vì tất cả chúng ta đã chứng kiến một cuộc cách mạng to lớn của các hệ thống trí tuệ nhân tạo đang diễn ra trong vài năm qua, thường được gọi là trí tuệ nhân tạo sinh học theo thuật ngữ của người bình thường. Ví dụ, bạn đã thấy những hình ảnh nghệ thuật như từ Stable Diffusion hoặc Midjourney. Bạn đã thấy những video thực tế được tạo ra từ các trình tạo video như Sora từ OpenAI. Hoặc bạn đã thấy những thứ như ChatGPT mà bạn có thể sử dụng hàng ngày để soạn thảo văn bản. Vì vậy, điểm đặc biệt thực sự của các hệ thống này là chúng có tính sáng tạo. Giống như các hệ thống trí tuệ nhân tạo trước đây chủ yếu được sử dụng để dự đoán mọi thứ, ví dụ để phân loại một hình ảnh. Nhưng các hệ thống này tạo ra các đối tượng mới. Và lớp học này, ở cấp độ rất cao, sẽ dạy bạn các thuật toán để tạo ra các đối tượng. Đó là mục tiêu. Và chúng ta không tập trung vào các thuật toán tùy ý, mà chúng ta đang tập trung vào những gì được gọi là các mô hình dòng và khuếch tán. Vì vậy, họ hàng cụ thể của các thuật toán, có cả một họ các khuôn khổ liên quan, và tất cả chúng về cơ bản xây dựng các mô hình hiện đại để tạo ra hình ảnh, video hoặc protein, và nhiều phương thức khác nhau. Ví dụ, bạn có thể đã nghe về Stable Diffusion hoặc DALL-E dựa trên các mô hình này, và có thể đã nghe về OpenAI Sora hoặc Moviegen của Meta. Và thậm chí trong một lĩnh vực khoa học, những thứ như AlphaFold Free hoặc LF Diffusion đều là các mô hình khuếch tán. Vì vậy, những mô hình này thực sự là cốt lõi của rất nhiều mô hình trí tuệ nhân tạo sinh học, và mục tiêu của lớp học này là giúp bạn hiểu chúng. Vì vậy, các mô hình dòng và khuếch tán, theo tên gọi của chúng, dựa trên một chút lý thuyết. Và chúng tôi tin rằng, để hiểu điều đó, bạn thực sự cần hiểu lý thuyết trước. Và cùng với lớp học này, bạn sẽ được học về các phương trình vi phân thông thường và ngẫu nhiên. Về cơ bản, chúng tôi muốn cung cấp cho bạn bộ công cụ toán học cần thiết để hiểu những điều này. Mặt khác, chúng tôi muốn bạn thực hiện và có thể áp dụng các phương pháp này. Đó là những gì sẽ xảy ra trong các phòng thí nghiệm. Vì vậy, lớp học này có 3 mục tiêu. Bạn sẽ tìm hiểu các mô hình dòng và khuếch tán từ các nguyên tắc cơ bản. Bạn sẽ học lượng toán học cần thiết, nhưng chỉ ở mức tối thiểu để hiểu chúng. Và thứ ba, bạn sẽ học cách triển khai và áp dụng các thuật toán này. Tổng quan nhanh, vì vậy, chúng ta bắt đầu hôm nay, bài giảng 1. Hôm nay, chúng ta sẽ nói về việc lấy mẫu, vì vậy chúng ta sẽ chính thức hóa ý nghĩa của việc tạo ra một đối tượng. Tiếp theo, chúng ta sẽ xây dựng các mô hình dòng và khuếch tán, và chúng ta sẽ tìm hiểu chúng là gì. Tiếp theo, chúng ta sẽ tìm hiểu cách dẫn xuất các mục tiêu huấn luyện cho chúng, vì vậy mọi thuật toán huấn luyện đều có một mục tiêu nhất định. Chúng ta sẽ tìm hiểu mục tiêu là gì. Sau đó chúng ta sẽ nói về flow matching và score matching, là những thuật toán huấn luyện cơ bản. Điều đó sẽ diễn ra vào thứ 5, vì vậy đó sẽ là kết thúc của tuần 1. Và tuần tới, chúng ta sẽ nói về cách xây dựng các trình tạo ảnh. Vì vậy chúng ta sẽ, trên ví dụ về những thứ như Stable Diffusion, chúng ta sẽ tìm hiểu về các kiến trúc mạng, cách điều kiện hóa các lời nhắc cụ thể. Sau đó, chúng ta nói về các chủ đề nâng cao, ví dụ như căn chỉnh, cách xử lý các loại dữ liệu phức tạp, cách chắt lọc một mô hình. Và sau đó vào thứ 5, chúng ta sẽ có một bài giảng của khách mời, trong đó chúng ta sẽ tập trung vào 2 ứng dụng mới của các mô hình khuếch tán. Một là thiết kế protein, nơi Jason từ MIT sẽ đến, và có bài nói chuyện tuyệt vời về cách anh thực sự đi tiên phong trong việc thiết kế các mô hình khuếch tán cho các ứng dụng này. Và cả trong lĩnh vực robot, Benjamin Buckfield từ Viện Nghiên cứu Toyota, hiện là người quản lý ở đó, hiện đang dẫn đầu biên giới của các mô hình khuếch tán trong ứng dụng robot. Tuyệt vời, được rồi, hãy bắt đầu với phần 1 và suy nghĩ về ý nghĩa của việc tạo ra một thứ gì đó. Vì vậy, chúng ta sẽ thấy, chúng ta sẽ đi từ việc tạo ra đến việc lấy mẫu. Vậy điều đầu tiên là làm thế nào chúng ta biểu diễn các đối tượng mà chúng ta muốn tạo trong một máy tính. Điều đó không nên hoàn toàn mới mẻ với bạn, nhưng chúng ta hãy xem lại. Ví dụ, một hình ảnh có một số lượng pixel nhất định,
có một chiều cao nhất định và một chiều rộng nhất định và thường có 3 kênh màu. Về mặt số, chúng ta biểu diễn đối tượng này dưới dạng một tập hợp vector nằm trong không gian vector, hoặc dưới dạng một vector có độ dài h nhân vf nhân 3. Thông thường, chúng ta có thể biểu diễn nó như vậy bằng số trong một máy tính. Video về cơ bản là một luồng hình ảnh. Nếu bạn có thêm khung thời gian, mỗi cái trong số này, hình ảnh này tự nó đại diện cho một hình ảnh. Vì vậy, thường thì, bạn có thể biểu diễn điều này trong máy tính dưới dạng một vector có hình dạng đó, với kích thước thê nhân với bất cứ kích thước của hình ảnh là gì. Hãy nghĩ về, ví dụ, một cấu trúc phân tử. Một cấu trúc phân tử, giả sử, có n nguyên tử, và mỗi nguyên tử có 3 tọa độ, và bạn sẽ biểu diễn nó dưới dạng một vector có hình dạng đó. Trong đó về cơ bản mỗi hàng tương ứng với tọa độ của một nguyên tử cụ thể. Vì vậy tất cả những điều này là để nói rằng trong lớp học này, chúng ta muốn biểu diễn đối tượng mà chúng ta muốn tạo ra dưới dạng vector. Có những cách khác để biểu diễn, nhưng cuối cùng, điều chúng ta muốn tạo ra về mặt toán học chỉ là các vector. Hãy nghĩ xem thành công tạo ra một cái gì đó có nghĩa là gì. Hãy cùng suy nghĩ. Chúng ta có một lời nhắc, một bức ảnh về một con chó, và giả sử bạn có 4 hình ảnh này mà bạn thấy ở đây bên phải. Vì vậy, bức ảnh đầu tiên chỉ là một số nhiễu, có lẽ là thứ bạn đã nhìn thấy trên một chiếc TV cũ. Bạn sẽ mô tả điều này như thế nào? Điều đó sẽ hoàn toàn vô dụng, phải không? Điều đó không liên quan gì đến những gì chúng ta thực sự muốn. Giả sử hình ảnh này, nó không phải là hình ảnh của một con chó, nhưng ít nhất nó trông giống như một hình ảnh mà chúng ta sẽ làm trong đời thực. Được rồi, vậy là tệ, nhưng tốt hơn cái trước. Cái này ít nhất là một con vật, nhưng nó là con sai, nó là một con mèo. Và cuối cùng, chúng ta có một con chó. Bạn có thể thấy nếu bạn xếp hạng các hình ảnh này dựa trên mức độ tốt của chúng, và chúng phù hợp với lời nhắc như thế nào. Nhưng đây là những tuyên bố chủ quan. Giống như khi tôi nói, cái này phù hợp hơn, cái này phù hợp kém hơn. Đó không phải là một tuyên bố mà tôi có thể chính thức hóa về mặt toán học. Vậy câu hỏi đặt ra là làm thế nào để chúng ta chính thức hóa điều này? Và ngôn ngữ chúng ta sử dụng, và mọi người nói chung về việc sử dụng mô hình, là ngôn ngữ của lý thuyết xác suất. Trong đó, về cơ bản chúng ta giới thiệu đối tượng này, được gọi là phân phối dữ liệu. Và về cơ bản, nó chuyển đổi tuyên bố về mức độ tốt của một thứ thành mức độ có khả năng xảy ra của một thứ trên một tập dữ liệu cụ thể. Ví dụ, trong ví dụ này, chúng ta có thể nói, chúng ta có khả năng tìm thấy bức ảnh này trên Internet như thế nào. Giả sử chúng ta có một vấn đề với bức ảnh của con chó, hầu như không thể tìm thấy một bức ảnh như thế này với chú thích này, đúng không? Điều này sẽ khá hiếm, điều này sẽ không có khả năng xảy ra, nhưng có lẽ đã có một sự trao đổi giữa các loài động vật, và điều này sẽ rất có khả năng. Vì vậy, về cơ bản, chúng ta đang chuyển đổi mức độ tốt của một hình ảnh thành mức độ có khả năng xảy ra của nó, theo phân phối dữ liệu. Về cơ bản, chúng ta đã chuyển đổi tuyên bố chủ quan này thành một tuyên bố của lý thuyết xác suất. Vậy hãy nghĩ về ý nghĩa của điều này một cách chính thức. Vì vậy, tôi vừa nói chúng ta có một phân phối dữ liệu về cơ bản là phân phối các đối tượng mà chúng ta muốn tạo. Và trong suốt lớp học này, bạn nên ghi nhớ ký hiệu này, nó được gọi là p-data, đó là phân phối dữ liệu. Bây giờ hãy nghĩ lại về cách chúng ta biểu diễn các phân phối xác suất. Cách biểu diễn thông thường, cách chúng ta sẽ sử dụng ở đây là một trong những mật độ xác suất. Về cơ bản, nó cho biết dữ liệu P đi từ không gian vector L đến D, không gian đối tượng của chúng ta, và cho bạn một số không âm. Vì vậy, với một tập hợp đối tượng, nó cung cấp cho bạn một xác suất hoặc khả năng về mức độ có khả năng đối tượng đó. Tôi nên nhấn mạnh, chúng ta không biết mật độ xác suất này, nhưng chúng ta chỉ giả định nó là một phân phối mà họ muốn lấy mẫu từ đó. Vậy tạo ra một cái gì đó có nghĩa là gì? Nó có nghĩa là lấy mẫu từ phân phối này, tung xúc xắc và lấy mẫu từ phân phối này ra. Và hy vọng, nếu chúng ta làm đúng điều này, thì những gì chúng ta sẽ nhận được là một hình ảnh thực tế tốt, do đó một hình ảnh của một con chó, hoặc ít nhất là hầu hết thời gian chúng ta nên nhận được điều đó. Tốt, nhưng chúng ta không chỉ muốn làm điều đó bằng cách nào đó vì chúng ta đang thực hiện học, chúng ta cần một số loại dữ. Vậy câu hỏi là, bộ dữ liệu phù hợp với bức tranh này như thế nào? Hãy nghĩ về một vài ví dụ của chúng ta. Đối với hình ảnh, chúng ta chỉ có thể sử dụng các hình ảnh có sẵn công khai từ Internet. Chúng ta chỉ có thể kéo chúng xuống và thu thập bộ dữ liệu. Đối với video, chúng ta chỉ có thể làm một cái gì đó như YouTube. Đối với cấu trúc protein, chúng ta có thể sử dụng một thứ gì đó như ngân hàng dữ liệu protein. Chỉ là dữ liệu khoa học nói chung đã được thu thập trong vài thập kỷ qua. Và bộ dữ liệu là gì?
Một bộ dữ liệu bao gồm một số lượng hữu hạn các mẫu từ phân phối dữ liệu đó. Vì vậy, chúng ta chỉ ký hiệu điều này là tập hợp 1 đến tập hợp n, đó chỉ là các mẫu từ phân phối dữ liệu. Và chúng ta sẽ sử dụng nó để huấn luyện mô hình của mình. Được rồi, vậy hãy nghĩ về một điều gì đó. Trường hợp tôi vừa mô tả với bạn là những gì thường được gọi là tạo ra vô điều kiện. Thông thường, chúng ta có một mô hình cho, giả sử, một lời nhắc cố định. Ví dụ, lời nhắc đó có thể là chó, và nó về cơ bản có nghĩa là bạn luôn nhận được cùng một hình ảnh từ cùng một mô hình. Chúng ta sẽ luôn có được hình ảnh về chó. Chúng có thể trông hơi khác một chút, nhưng cuối cùng, tất cả chúng sẽ là hình ảnh về chó. Điều chúng ta muốn hơn là bạn muốn điều kiện hóa bất cứ điều gì chúng ta muốn tạo trên một biến nhất định mà trong suốt lớp học này sẽ được gọi là y. Ví dụ, nó có thể là y, có thể là chó, có thể là mèo, có thể là phong cảnh, có thể là một đối tượng phức tạp hơn nhiều. Nó có thể là một căn phòng đầy sinh viên MIT đang nghe một lớp khuếch tán. Một cái gì đó như thế. Nó có thể là một văn bản dài hơn nhiều. Vì vậy, chúng ta muốn có biến y này về cơ bản điều kiện hóa việc tạo ra của chúng ta. Và đối với việc này, chúng tôi giới thiệu đối tượng này, những gì được gọi là phân phối dữ liệu có điều kiện, mà chúng tôi ký hiệu là P chấm. Chấm là chỉnh giữ chỗ cho y. Vì vậy, nó về cơ bản có nghĩa là với lời nhắc y này, phân phối dữ liệu là gì cho lời nhắc này. Và việc tạo điều kiện về cơ bản có nghĩa là lấy mẫu từ phân phối có điều kiện này. Vì vậy chúng ta lấy mẫu một tập hợp đối tượng từ dữ liệu P cho y. Và điều quan trọng cần lưu ý là đây là trường hợp chúng ta sẽ tập trung vào trước. Mặc dù, vì hầu hết các khuôn khổ mô hình hóa sinh học bắt đầu với điều đó, và sau đó chúng chuyển nó sang trường hợp này. Vì vậy, đây là trường hợp mà chúng ta quan tâm nhất. Nhưng trước tiên chúng ta muốn tập trung vào trường hợp này. Vì vậy chỉ cần ghi nhớ điều đó. Nơi chúng ta bắt đầu, và chúng ta sẽ đi đâu. Được rồi, tốt. Vậy hãy nghĩ về một mô hình sinh học. Vì vậy, theo tên gọi của nó, một mô hình sinh học cố gắng tạo ra một thứ gì đó mà chúng ta vừa tìm hiểu, có nghĩa là lấy mẫu từ phân phối. Nói cách khác, một mô hình sinh học cố gắng tạo ra các mẫu từ phân phối. Và thường thì những gì chúng ta có là những gì được gọi là phân phối ban đầu. Chúng ta gọi đây là pinit. Đây cũng là một ký hiệu quan trọng mà chúng ta sử dụng trong suốt lớp học này, về bản chất là phân phối ban đầu. Và trong trường hợp mặc định, bạn luôn có thể nghĩ về pinit như một Gaussian. Như một Gaussian, tiêu chuẩn có giá trị trung bình bằng 0 và ma trận đồng nhất đường chéo là ma trận hiệp phương sai. Đó là những gì ở đây trên góc trên cùng bên phải. Và ý tưởng về một mô hình sinh học về cơ bản bắt đầu với một phân phối ban đầu. Vì vậy, bạn lấy mẫu từ một Gaussian. Điều này trực quan sẽ chỉ giống như nhiễu trắng đối với một hình ảnh. Và những gì bạn nhận được là bạn nhận được một hình ảnh của một con chó. Vì vậy, về bản chất, theo ngôn ngữ của lý thuyết xác suất, một mô hình sinh học chuyển đổi một phân phối ban đầu thành một phân phối dữ liệu. Và mục tiêu của lớp học này là dạy bạn cách thực hiện điều đó, và không chỉ bằng cách nào đó, mà bằng các mô hình dòng và khuếch tán. Và đó là những gì chúng ta sẽ nói trong giây lát. Được rồi, tôi sẽ dừng lại ở đây nhanh thôi. Có bất kỳ câu hỏi nào không? Tốt. Được rồi. Vậy chúng ta hãy đi thẳng vào vấn đề. Như tôi đã nói, chúng ta muốn xây dựng các mô hình sinh học với luồng và khuếch tán. Và mục tiêu của phần này sẽ là xác định đó là gì và chúng ta lấy mẫu từ đó như thế nào. Tại thời điểm này, một lưu ý nhanh. Vì vậy, bây giờ tôi sẽ viết lên bảng đen. Có các ghi chú bài giảng trực tuyến. Đây là bản tóm tắt tự tạo của những gì tôi sẽ nói với bạn ở đây. Vì vậy, bạn rất được mời ghi chép. Nhưng tôi cũng chỉ muốn là một tuyên bố từ chối trách nhiệm, sử dụng các ghi chú bài giảng. Đó là những gì tôi sẽ làm. Cảm ơn. Được rồi, tuyệt. Vậy hãy bắt đầu. Vì vậy, chúng ta sẽ nói về các mô hình dòng và khuếch tán. Và trong suốt lớp học này, chúng ta sẽ luôn có một thành phần dòng và một thành phần khuếch tán. Và điều quan trọng nhất là bạn hiểu thành phần dòng, bởi vì nó thực sự là cơ sở cho phần còn lại. Vì vậy, tôi hầu như sẽ nói thành phần dòng là thành phần thực sự cốt lõi để hiểu. Vì vậy, nếu bạn gặp khó khăn, hãy đảm bảo rằng bạn hiểu thành phần dòng và sau đó có thể xem lại thành phần khuếch tán. Được rồi, vậy chúng ta hãy bắt đầu bằng cách nghĩ về đối tượng cơ bản của một luồng, và đó là một quỹ đạo. Vì vậy, trước tiên tôi sẽ định nghĩa quỹ đạo là gì. Một quỹ đạo là những gì bạn trực giác nghĩ một quỹ đạo là.
Về cơ bản, nó là một hàm của thời gian và trong lớp học này, chúng ta sẽ tập trung chủ yếu vào thời gian từ 0 đến 1. Và nó về cơ bản, với một thời điểm t cho bạn một vector xt. Vì vậy, về cơ bản, bạn đang nói rằng đối với mỗi thời điểm t, tôi đang lấy ra một vector xt. Và cách suy nghĩ về điều này về cơ bản là theo hai chiều. Ví dụ, bạn sẽ có một điểm, và về cơ bản bạn đang di chuyển trong không gian, và đó về cơ bản là quỹ đạo xt của bạn. Đối tượng cơ bản khác là trường vector. Và trường vector, chúng ta thường ký hiệu ở đây là U, và nó có một thành phần không gian và một thành phần thời gian. Vì vậy, chúng ta có một vector x tại thời điểm t, và nó trả về một vector ớt của x. Trực quan, bạn nên nghĩ về một trường vector như một thứ gì đó tại mọi điểm trong không gian, cung cấp cho bạn các hướng. Vì vậy, giả sử bạn bắt đầu tại điểm này, nó cung cấp cho bạn hướng ở đây. Tại điểm này, nó cung cấp cho bạn hướng ở đây. Nó về cơ bản cung cấp cho bạn các hướng ở mọi điểm. Và về cơ bản, ý tưởng là sau này làm theo điều này. Vì vậy, bây giờ hãy xác định, và điều đó rất cơ bản, một phương trình vi phân thông thường là gì? Và ODE, viết tắt của phương trình vi phân thường, mà bạn có thể đã nghe trước đây, về cơ bản mô tả các điều kiện trên một quỹ đạo. Vì vậy, điều đầu tiên chúng ta có là một quỹ đạo nên bắt đầu tại một điểm cụ thể, được gọi là điều kiện ban đầu. Vì vậy, chữ x không hoa nên bắt đầu ở chữ x thường không hoa. Đây là những gì được gọi là điều. Và sau đó chúng ta có điều kiện mà chúng ta về cơ bản đang nói rằng chúng ta muốn đi theo trường vector mô tả hướng. Vì vậy, giả sử chúng ta bắt đầu ở đây tại x0, và về cơ bản chúng ta đi theo các vector thời gian theo thời gian. Bạn nên ghi nhớ rằng những hướng này thay đổi theo thời gian vì trường vector ở đây phụ thuộc vào thời gian. Về cơ bản, bạn nên nghĩ về nó về cơ bản là đi theo hướng được chỉ định bởi một trường vector. Vậy làm thế nào chúng ta mô tả điều này? Về cơ bản, bạn đang nói rằng đạo hàm hoặc vận tốc của quỹ đạo được cho bởi ớt. Tại vị trí hiện tại xt. Vì vậy, có một hướng của xt được đưa ra bởi vị trí của x và sau đó được chỉ định bởi ớt. Và đó là những gì được gọi là một ODE, hoặc kết hợp với điều kiện ban đầu, được gọi là một ODE. Có lẽ một số bạn đã nghe thấy điều này. Ý tôi là ODE rất quan trọng trong cơ học, trong kỹ thuật, trong vật lý. Vì vậy, tôi chắc rằng bạn đã nghe điều này theo một hình thức hoặc một hình thức khác trước đây. Nhưng thuật ngữ này ít phổ biến hơn, và nó được gọi là luồng. Vì vậy, một luồng về cơ bản là một tập hợp các quỹ đạo tuân theo ODE. Về cơ bản, chúng ta thu thập rất nhiều nghiệm cho các điều kiện ban đầu khác nhau. Và sau đó chúng ta tập hợp chúng lại trong một hàm, và chúng ta gọi đó là một luồng. Vậy hãy xác định luồng là gì? Chúng ta thường gọi đây là psi. Và như trước, nó có một thành phần không gian và một thành phần thời gian. Và sau đó với một điều kiện ban đầu, x không hoa và p, nó ánh xạ, nó tới psi tx0. Và về cơ bản, những gì chúng ta đang nói là đối với mọi điều kiện ban đầu x không hoa,
Tôi muốn điều này là một nghiệm cho ODE của tôi. Về bản chất có điều kiện sau. Nó có nghĩa là điều kiện ban đầu nói phi f psi thê của, xin lỗi, psi không hoa của x không chỉ là x không, về bản chất là điều kiện này. Vì vậy, chúng ta đang bắt đầu tại x0. Và thành phần khác là đạo hàm theo thời gian của psi thê của x không được chỉ định bởi phương trình này. Vì vậy, nó được chỉ định bởi psi thê của x0 và u thê. Được rồi, chỉ để tóm tắt. Vì vậy, một luồng về cơ bản là một tập hợp các nghiệm cho một ODE đối với rất nhiều điều kiện ban đầu. Có lẽ như một sơ đồ. Vì vậy, một ODE được xác định bởi một trường vector. Vì vậy, một trường vector định nghĩa một ODE. Một quỹ đạo là một nghiệm cho ODE này. Và sau đó một luồng định nghĩa, một tập hợp các quỹ đạo cho các điều kiện ban đầu khác nhau. Vì vậy, một trường vector định nghĩa một ODE ở định dạng này, một quỹ đạo x thê là nghiệm của ODE này, và một luồng định nghĩa một tập hợp các nghiệm cho điều đó đối với các điều kiện ban đầu khác nhau. Tốt, tuyệt. Hãy xem một ví dụ. Vì vậy, những gì bạn thấy ở đây là một ví dụ về một luồng, và đó là một hình ảnh hóa mà cần một chút thời gian để làm quen. Vì vậy, màu xanh là bạn thấy trường vector, và sau đó màu đỏ, bạn thấy đối với mọi điểm lưới, đó là một điều kiện ban đầu, và bạn thấy điều kiện ban đầu này di chuyển trong không gian như thế nào. Vì vậy, các lưới, cách chúng bị biến dạng về cơ bản là một hình ảnh hóa của luồng. Vì vậy, về cơ bản, nó nói rằng, bây giờ đó là một bản đồ luồng, và mỗi khi có một psi thê mới cho các thê khác nhau, và nó di chuyển theo thời gian. Tốt. Được rồi. Vì vậy, điều đầu tiên chúng ta nên tự hỏi mình, nếu chúng ta thấy một phương trình luôn là nghiệm có tồn tại không? Và nếu có, nó có duy nhất không? Và chúng ta có thể trả lời câu hỏi này có, theo một số điều kiện thông thường. Vì vậy, nếu trường vector ớt có thể phân biệt liên tục với các đạo hàm bị giới hạn, thì một nghiệm duy nhất cho ODE này tồn tại. Có một điều kiện tổng quát hơn một chút, đó là khi trường vector là Lipschitz. Nếu đó không phải là một thuật ngữ đối với bạn, thì nó không thực sự quan trọng. Trong trường hợp này, điểm mấu chốt là, theo tất cả các mối quan tâm thực tế của việc học máy, một nghiệm duy nhất cho ODE này tồn tại. Thực ra, trong hầu hết các lớp học mà bạn từng tham gia, điều đó đã được giả định một cách ngầm định. Tôi sẽ chỉ phát biểu lại một lần nữa rằng có một số điều kiện tốt đẹp nhất định mà bạn cần phải giả định. Nhưng những điều kiện này thường là trường hợp trong trường hợp học máy. Nếu đây là một lớp toán, bạn sẽ chứng minh điều này. Có lẽ bạn đã thấy điều này trước đây. Nó được gọi là phương pháp lặp Picard. Tất nhiên, tôi sẽ không làm điều này chỉ để bạn biết. Tốt tuyệt. Hãy nghĩ về một ví dụ. Vì vậy, một ví dụ rất đơn giản là một trường vector tuyến tính. Vì vậy, ất của x chỉ là trừ theta nhân với x. Vì vậy, bạn chỉ cần nhân một vector x với một số vô hướng. Và chúng ta giả định rằng số vô hướng đó lớn hơn không. Vì vậy, chúng ta lấy trừ theta của x, và tuyên bố tôi sẽ đưa ra là luồng được cho bởi hàm này ở đây. Vì vậy, một số hạng giảm theo hàm mũ nhân với x0. Và trực quan nó ở đây bên phải cho các điều kiện ban đầu khác nhau. Vì vậy, bạn nên thấy ở đây trục y bắt đầu ở các điều kiện ban đầu khác nhau và giảm theo hàm mũ về không. Vì vậy, tôi khẳng định rằng đây là luồng. Vậy tôi cần phải kiểm tra điều gì? Tôi cần phải kiểm tra xem điều kiện ban đầu có đúng không. Vì vậy, x của không, nó phải là không, là lũy thừa của không, tức là 1. Vì vậy, đây chỉ là x0. Vì vậy, nó bắt đầu ở x0. Vì vậy, điều kiện ban đầu được đáp ứng. Và để cho thấy rằng ODE được đáp ứng, chúng ta phải làm gì?
chúng ta chỉ cần cắm nó vào phương trình. Vì vậy, chúng ta lấy đạo hàm theo thời gian của psi thê, và sau đó chúng ta có thể sử dụng quy tắc dây chuyền và cắm lại các định nghĩa trong các ghi chú bài giảng. Điều này được giải thích chi tiết hơn. Nhưng về cơ bản bạn thấy rằng phương trình đầu tiên và phương trình cuối cùng về cơ bản là điều kiện này. Vì vậy, bạn thấy rằng OD được đáp ứng, và đây là luồng mà chúng ta muốn. Tuyệt, được rồi, rất tiếc là trong hầu hết các trường hợp, nó không dễ dàng như vậy. Bạn không thể tìm thấy một giải pháp cho một ODE chỉ bằng tay. Và những gì chúng ta làm là chúng ta cần mô phỏng nó. Và hầu hết thời gian trong lớp học này, chúng ta sẽ sử dụng một phương pháp được gọi là phương pháp Euler. Và về cơ bản, ý tưởng là bạn chỉ cần đi theo hướng của trường vector trong một bước thời gian nhỏ tại mọi thời điểm. Vậy hãy nghĩ về ý nghĩa của điều này. Chúng ta có một trường vector Earth. Chúng ta có một điều kiện ban đầu x không hoa và có một số bước nhất định. Và ở đây tôi giả định rằng chúng ta chỉ mô phỏng nó cho đến thời điểm 1. Bạn cũng có thể sử dụng một thời gian khác. Chúng ta bắt đầu lúc 0 giờ. Kích thước bước chỉ là một chia cho số bước. Chúng ta đặt điều kiện ban đầu. Và sau đó, chúng ta chỉ ở mỗi bước thời gian xt cộng h cập nhật bước thời gian trước cộng h lần ớt của xt. Vì vậy, chúng ta chỉ cần về cơ bản, tại mọi thời điểm, một bước nhỏ theo hướng của trường vector. Cuối cùng, chúng ta chỉ trả về một quỹ đạo. Vì vậy, đó là một mô phỏng số của một ODE mà nhiều người trong số các bạn có thể đã thấy trước đây. Tốt. Được rồi, bây giờ chúng ta hãy sử dụng điều này cho việc học máy. Vậy câu hỏi đặt ra là học máy đến từ đâu? Và ở đây, chúng ta muốn sử dụng một mô hình luồng, về cơ bản tận dụng những gì tôi vừa nói với bạn. Vậy mục tiêu của chúng ta là gì? Tôi đã nói với bạn rằng một mô hình sinh học chuyển đổi một phân phối ban đầu, P-init. Và đó là điều mà tôi chưa chỉ định. Và những gì chúng ta nhận được là phân phối dữ liệu. Và với những gì tôi đã nói với bạn, bạn sẽ không ngạc nhiên khi chúng ta muốn thực hiện chuyển đổi này bằng một ODE. Vì vậy, những gì chúng ta sẽ làm là chúng ta sẽ bắt đầu với phân phối ban đầu. Chúng ta mô phỏng một ODE, và sau đó chúng ta nhận được một phân phối dữ liệu, hy vọng là ra. Vậy hãy bắt đầu với một mạng neuron. Và ý tưởng về cơ bản là những gì thực sự xác định ODE này là một trường vector. Vậy chúng ta hãy biến trường vector thành một mạng neuron. Chúng ta có một trường vector theta, mà như tôi vừa định nghĩa là một hàm của thời gian và không gian. Và theta là các tham số. Vì vậy, tôi không cho bạn biết những tham số này là gì tại thời điểm này vì nó không thực sự quan trọng. Tất cả những gì quan trọng là nó là một hàm là một trường vector, có một số tham số mà chúng ta có thể tối ưu hóa. Chúng ta sẽ nói sau về các kiến trúc. Tại thời điểm này, nó vẫn chưa liên quan, phải. Và bạn nói p-init. Vì vậy, p-init tại thời điểm này là một phân phối. Bạn có thể nghĩ về nó như một phân phối Gaussian. Trong vài lớp học đầu tiên, bạn luôn có thể nghĩ về p-init như một phân phối Gaussian. Đúng. Vì vậy, chúng ta bắt đầu với một thứ gì đó rất đơn giản, nơi chúng ta có toàn quyền truy cập vào một số kiến thức, và sau đó chúng ta muốn kết thúc bằng một số đối tượng trừu tượng mà chúng ta chưa biết. Vì vậy, đó là sự chỉ định một mục tiêu hơn là một định nghĩa. Vì vậy, chúng ta muốn xây dựng một thứ gì đó làm được điều đó. Đó là một phân phối, vì vậy bạn có thể lấy mẫu từ nó. Ví dụ, bạn có thể lấy mẫu một phân phối Gaussian từ nó, một số nhiễu Gaussian. Nếu bạn nghĩ về nó như một mật độ xác suất, bạn đúng theo nghĩa rằng, với một vector, nó cung cấp cho bạn một số không âm. Số này chỉ định khả năng của điểm đó. Tốt tuyệt. Vì vậy, bây giờ,
những gì chúng ta muốn làm là một ODE là một thứ gì đó xác định. Vì vậy, tại thời điểm này, chúng ta sẽ không thể tạo ra một phân phối đầy đủ. Nhưng những gì chúng ta về cơ bản đang làm là tạo ra điều kiện ban đầu ngẫu nhiên ngay bây giờ. Vì vậy, những gì chúng ta đang nói là x0 là một mẫu từ P init. Và cảm ơn bạn vì câu hỏi đó. Vì về cơ bản, nó có nghĩa là tôi đã nói với bạn rằng P init là thứ gì đó chúng ta biết, thứ gì đó chúng ta chỉ định, thứ gì đó chúng ta thiết kế. Vì vậy, theo nghĩa này, chúng ta có thể, nếu đó là phân phối chuẩn, bạn sẽ đến một gói Python nhất định, PyTorch, và chỉ lấy mẫu, nhấp vào nó, cung cấp cho tôi một mẫu từ phân phối chuẩn. Vì vậy, đó là thứ mà chúng ta có thể dễ dàng làm. Và bây giờ, những gì chúng ta làm là về cơ bản chúng ta có một ODE. Điều đó giống như trước. Vì vậy, đạo hàm theo thời gian của quỹ đạo được đưa ra bởi UT theta của XT, có nghĩa là chúng ta đang mô phỏng điều này. Và mục tiêu của chúng ta là gì? Và điều đó sẽ thực sự, đó là tất cả những gì các mô hình khuếch tán và dòng chảy, là để nói rằng điểm cuối x1 có phân phối P dữ liệu. Được rồi, có câu hỏi nào tại thời điểm này không? Được rồi, tốt. Vì vậy, chúng ta hãy nhanh chóng nghĩ về một ví dụ đồ chơi. Vì vậy, chúng ta đã nói rằng, chúng ta muốn chuyển đổi một phân phối ban đầu thành phân phối dữ liệu. Và bây giờ, như tôi đã nói, đây là một ví dụ đồ chơi. Vì vậy, bây giờ chúng ta đã trực quan hóa ở đây một phân phối 2D. Vì vậy, nếu bạn nghĩ về một phân phối dưới dạng hàm mật độ, về cơ bản bạn thấy ở đây các đường bao của phân phối đó. Và chúng ta bắt đầu với một số nhiễu Gaussian, hiện được trực quan hóa ở đây ở dạng 2D. Nếu bạn làm điều này ở các chiều cao hơn, bạn sẽ chỉ nhận được một hình ảnh như vậy, mà chúng ta gọi là x0. Vì vậy, chúng ta khởi tạo, và sau đó mục tiêu của chúng ta là chuyển đổi nó thành phân phối dữ liệu này bằng trường vector. Và 3 lớp học đầu tiên sẽ dạy bạn cách thực hiện điều này. Và kết quả của điều này sẽ chính xác. Trong ví dụ đồ chơi này, điều này. Vì vậy, tôi đã nói với bạn rằng trong ERAC, bạn thấy một luồng. Và trong trường hợp này, luồng này được mô phỏng trong mạng của bạn. Và nó chuyển đổi, như bạn thấy, phân phối ban đầu, một Gaussian, trong trường hợp này, thành một số phân phối dữ liệu. Và bạn thấy rằng, cuối cùng, chúng ta đang kết thúc với phân phối mà chúng ta mong muốn. Và tất nhiên, chúng ta sẽ thực hiện điều này ở các chiều cao hơn nhiều với các hình ảnh có độ phân giải cao sau này. Nhưng đối với toán học, mô hình luôn giống nhau. Vì vậy, không có sự khác biệt thực sự theo nghĩa về những gì nó thực sự làm. Vậy làm thế nào để tạo ra các đối tượng bằng mô hình luồng? Vậy chúng ta sẽ làm gì? Ồ, vâng, câu hỏi. Lưới màu đỏ là luồng. Vì vậy, bạn có thể nghĩ về lưới màu đỏ như các điều kiện ban đầu. Vì vậy, chúng ta hãy nghĩ về điểm dưới cùng bên trái của biểu đồ này. Vì vậy, điểm này, về cơ bản nó di chuyển theo thời gian với điểm lưới bên trái này. Về cơ bản là cách nó di chuyển theo thời gian. Và về cơ bản, nó uốn cong phân phối này thành phân phối mà chúng ta muốn có. Tôi chưa cho bạn biết cách thực hiện điều này. Đây là mục tiêu của chúng ta. Tại thời điểm này, chúng ta vừa khởi tạo ngẫu nhiên mô hình và nó chỉ là vô nghĩa. Nhưng đây là nơi chúng ta muốn đến. Ồ, vâng, câu hỏi của bạn là trường vector là gì? Vì vậy, cái màu xanh lam, cái màu đỏ là luồng, và cái màu xanh lam là trường vector. Được rồi, tuyệt. Vì vậy, bây giờ, điều này có vẻ không quá khó hoặc có vẻ hiển nhiên vì tôi chỉ lặp lại những gì tôi đã nói trước đây.
Nhưng điều này rất quan trọng vì bạn sẽ cần triển khai nó, và đó là cách chúng ta tạo ra các đối tượng bằng một mô hình luồng. Vì vậy, nếu bây giờ tôi cung cấp cho bạn một mô hình luồng, chẳng hạn như trình tạo phim của Meta, đó là một mô hình luồng, thì bây giờ bạn sẽ biết cách lấy mẫu từ mô hình này. Về cơ bản, chúng ta khởi tạo ngẫu nhiên. Với phân phối ban đầu của chúng ta vẽ một Gaussian, và về cơ bản, những gì chúng ta đang làm là chúng ta đang lặp lại sơ đồ Euler của chúng ta. Vì vậy, về cơ bản, tại mỗi bước thời gian, hãy thực hiện một hướng được chỉ định bởi mạng Neutron của chúng ta. Vì vậy, về cơ bản, mỗi khi chúng ta đánh giá mạng Neutron do theta tại một điểm xt, chúng ta nhận được một số vector từ nó, và chúng ta cập nhật bước trước của mình bằng trường vector này. Đó là thuật toán lấy mẫu. Thuật toán lấy mẫu khá đơn giản. Việc đào tạo sẽ khó hơn nhiều, nhưng việc lấy mẫu về cơ bản là như vậy. Và những gì chúng ta trả về là điểm thời gian cuối cùng. Có lẽ điều đó rất quan trọng để biết rằng đó là những gì chúng ta sẽ kết thúc. Tuyệt. Đó là tất cả cho 4 mô hình. Và bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang các mô hình kết hợp. Tôi sẽ tạm dừng một chút, đảm bảo rằng chúng ta không có câu hỏi. Tất cả đều ổn. Bạn luôn có thể đặt câu hỏi. Chỉ cần giơ tay nếu bạn muốn. Chắc chắn, câu hỏi. Đó là điều thứ hai. Đó là hướng. Về cơ bản, nó cung cấp cho bạn sự thay đổi. Đó là vận tốc mà bạn có tại một địa điểm và thời điểm cụ thể. Tốt tuyệt. Vâng, một câu hỏi khác. Đối với trường vector đó, vậy ý bạn là gì về ký hiệu này? Vâng. Tôi đoán là tôi chưa nói với bạn. Tất cả những gì tôi đang nói là đối với mọi tham số, bạn có thể nghĩ về một tham số như một vector. Với chẳng hạn, độ dài k, nhưng k không thực sự quan trọng tại thời điểm này. Đó chỉ là một số xác định cách tôi biến đổi đầu vào của mình thành đầu ra, mà trong trường hợp này có nghĩa là xác định trường vector. Và sẽ có sự đa dạng của các kiến trúc khác nhau. Chỉ là kiến trúc này thường khác nhau theo phương thức. Đối với hình ảnh, video, protein, tất cả những điều này sẽ khác nhau về kiến trúc mạng Neutron. Vì vậy, chúng ta sẽ nói về điều này khi chúng ta nói về các ứng dụng cụ thể. Vâng, vì vậy bạn đã hỏi về các điều kiện biên. Vì vậy, một điều kiện biên thường là thứ gì đó tồn tại đối với các phương trình vi phân dương phần hoặc PDE. Trong trường hợp này, một ODE cũng là một phương trình vi phân dương phần, nhưng một điều kiện biên là điều kiện ban đầu. Nó nói rằng biên tại thời điểm này sẽ là thời gian, giống như thời gian 0 là ranh giới của dòng thời gian, sẽ là x0 bằng x0. Vâng. Bạn có nghĩa là tại sao màu đỏ? Vì vậy câu hỏi của bạn là tại sao lưới màu đỏ không còn được xác định trên toàn bộ không gian nữa? Vì vậy, những gì chúng ta đang bắt đầu là với các lưới màu đỏ được điền trên toàn bộ không gian, nhưng sau đó chúng thay đổi theo thời gian. Vì vậy, vẫn sẽ có một giá trị mà bạn có thể đánh giá, nhưng các điểm ban đầu đã được chỉ định bởi lưới màu đỏ này đã di chuyển trong thời gian đó. Tôi sẽ không nói đó là một cái gì đó, tôi sẽ không nói rằng đó là một cái nhìn Lagrangian, giống như vâng, có vô hạn, và bạn nói rằng định nghĩa đó, tập hợp trong đó hàm này được xác định là vô hạn theo nghĩa đó. Chà, bạn biết đấy, trong một máy tính, bạn có độ chính xác số học, phải không? Có những giới hạn, nhưng vì mục đích này, nó hoạt động tốt ở khắp mọi nơi.
Tuyệt, được rồi. Vậy hãy đến với các mô hình khuếch tán. Và các mô hình khuếch tán về cơ bản mở rộng các ý tưởng mà chúng ta vừa thảo luận, nhưng đối với các phương trình vi phân ngẫu nhiên. Để làm được điều đó, trước tiên chúng ta cần xác định phương trình vi phân ngẫu nhiên là gì. Điều này sẽ chiếm phần lớn công việc bây giờ mà chúng ta phải làm. Hiện nay, vâng. Vâng, thực ra đó là một câu hỏi hay. Vì vậy, những gì chúng ta đang chỉ định, mạng Neuron, mô hình, giống như mô hình PyTorch của bạn hoặc bất cứ điều gì bạn muốn triển khai, sẽ là một trường vector. Vì vậy, theo nghĩa đó, tôi không thích lắm thuật ngữ mô hình luồng vì bản thân mạng Neuron là trường vector. Điều đó quan trọng cần ghi nhớ. Luồng là ánh xạ mà chúng ta ngầm định nhận được bằng cách mô phỏng ODE này. Vì vậy, như tôi đã nói với bạn trước đây, một luồng về cơ bản là một hàm giải ODE này. Vì vậy, ánh xạ luồng sẽ được định nghĩa một cách trừu tượng là bất kỳ bản đồ đầu ra nào, như đầu ra x0, tôi ánh xạ tới psi t theta của x0. Bây giờ psi t theta là gì? Về bản chất là luồng tương ứng với ODE này. Vì vậy, đó là một mô hình luồng theo nghĩa đó. Chúng tôi đã không biểu diễn điều này dưới dạng một mạng Neuron. Chúng tôi chỉ biểu diễn một thuật toán. Đó là thuật toán này mà tôi vừa cho bạn xem, và ngầm tính toán ánh xạ này. Vâng, câu hỏi tuyệt vời, bởi vì cũng có các mô hình ngầm định tham số hóa luồng, nhưng ngày nay ít phổ biến hơn vì điều đó hơi khó. Tốt tuyệt. Các mô hình khuếch tán, hãy nghĩ về chúng sử dụng các phương trình vi phân ngẫu nhiên, và về cơ bản chúng ta làm trò chơi tương tự như trước đây. Vì vậy bây giờ chúng ta sẽ nghĩ về một quỹ đạo là gì? Tại sao? Bởi vì các mô hình khuếch tán vốn không tất định như ODE. Các nghiệm của chúng không phải là quỹ đạo, mà là quỹ đạo ngẫu nhiên. Và ngôn ngữ mà chúng ta sử dụng cho các quỹ đạo ngẫu nhiên là ngôn ngữ của một quá trình ngẫu nhiên. Vì vậy, bạn nên nghĩ về một quá trình ngẫu nhiên về cơ bản là một quỹ đạo ngẫu nhiên. Vậy một quá trình ngẫu nhiên là gì? Vì vậy, chúng ta có một biến ngẫu nhiên xt. Trong trường hợp này, t lớn hơn 0. Và trong hầu hết các trường hợp, nó sẽ từ 0 đến 1. Vì vậy, bạn có thể có bất kỳ quy ước thời gian nào ở đây. Nhưng hầu hết thời gian, bạn sẽ đi từ 0 đến 1. Và về cơ bản, chúng ta có điều tương tự như trước. Vì vậy, chúng ta có một quỹ đạo x là một hàm của thời gian đi từ thời gian đến LD. Và ánh xạ một bước thời gian p thành xt là một vector. Nhưng trong trường hợp này, chúng ta có thể rút mẫu từ x, vì vậy bản thân x là ngẫu nhiên. Vì vậy, một quá trình ngẫu nhiên là một quỹ đạo ngẫu nhiên, và điều đó quan trọng cần ghi nhớ. Làm thế nào để hình dung điều này? Giống như trước, chúng ta bắt đầu tại một số điểm, và sau đó chúng ta đi qua không gian, đó sẽ là một quỹ đạo. Sẽ có một lần vẽ của quá trình ngẫu nhiên đó. Bây giờ chúng ta lấy một lần vẽ khác có thể trông hơi khác. Vì vậy, quá trình ngẫu nhiên, nếu tôi thực hiện cùng một quỹ đạo 2 lần, tôi có thể nhận được một thứ gì đó khác. Điều này rất quan trọng, cần ghi nhớ. Không có một quỹ đạo nào mà chúng ta đang theo dõi ở đây. Vì vậy, tập hợp các quỹ đạo này, hoặc giống như chúng có khả năng xảy ra như thế nào, đó là một quá trình ngẫu nhiên. Được rồi. Vì vậy, thành phần khác mà chúng ta cần là cái được gọi là trường vector. Vậy, tôi không cần phải xác định điều này nữa,
tôi vừa mới làm xong. Nó giống như ODE, vì vậy thành phần quan trọng sẽ giống nhau, đó là trường vector U trông giống hệt như trước. Nó có một thành phần không gian và một thành phần thời gian, và nó trả về một vector. Vì vậy, đây về cơ bản là những gì chúng ta đã làm trước đây, vì vậy chúng ta đã thấy một trường vector. Và bây giờ, mặc dù vậy, có một thành phần thứ hai và điều đó là mới. Và đó là những gì được gọi là hệ số khuếch tán. Và hệ số khuếch tán là gì? Trong lớp này, chúng ta sẽ luôn gọi nó là sigma. Và nó là một hàm của thời gian. Vì vậy, nó giống như đối với mọi thời gian, nó cung cấp cho bạn một giá trị. Và nó cung cấp cho bạn một giá trị là một số thực. Vì vậy, đối với mọi thời điểm, bạn nhận được một giá trị sigma t, và đó là những gì được gọi là hệ số khuếch tán. Bạn cũng có thể làm cho điều này phức tạp hơn, nhưng ít nhất trong học máy, hầu hết thời gian đối tượng này giống như thế này. Và ý tưởng về hệ số khuếch tán về cơ bản là chúng ta đang đưa sự ngẫu nhiên hoặc tính chất ngẫu nhiên vào ODE của chúng ta. Đó về cơ bản là vai trò của hệ số khuếch tán này. Tôi nên nói rằng điều này lớn hơn, điều này không âm. Nếu sigma bằng 0, chúng ta sẽ không đưa bất kỳ nhiễu nào, chúng ta sẽ không đưa bất kỳ sự ngẫu nhiên nào. Nếu sigma rất lớn, chúng ta đưa vào nhiều nhiễu hơn. Và bây giờ tôi sẽ viết ra một phương trình vi phân ngẫu nhiên là gì. Nó sẽ không rõ ràng chính xác nó có nghĩa là gì, nhưng tôi ít nhất muốn giới thiệu ký hiệu. Được rồi, tốt. Vì vậy, giống như trước đây, chúng ta sẽ có một điều kiện ban đầu. Vì vậy, chúng ta nói rằng quỹ đạo của chúng ta, hoặc trong trường hợp này, quá trình ngẫu nhiên sẽ bắt đầu tại x0. Nhưng bây giờ một cái gì đó khác biệt đi vào. Vì vậy, có lẽ tôi nên nói, bạn cũng có thể làm cho điều này ngẫu nhiên. Vì vậy, bạn cũng có thể tạo lại điều kiện ban đầu ngẫu nhiên. Trong trường hợp này, chỉ cần có một điều kiện ban đầu cố định. Nhưng điều kiện này chỉ nói rằng, quá trình ngẫu nhiên luôn luôn, đối với mọi lần vẽ x, sẽ bắt đầu tại x0. Và bây giờ SDE đã, xin lỗi, phương trình vi phân ngẫu nhiên hơi dài. Mọi người gọi nó là SDE. Vì vậy, bất cứ khi nào tôi nói SDE, tôi muốn nói phương trình vi phân ngẫu nhiên. Và ký hiệu mà chúng ta sử dụng ở đây là, hãy để tôi làm cho điều này thật rõ ràng. Chúng ta sẽ sử dụng cái mà tôi gọi là ký hiệu DX. Đó là ký hiệu tượng trưng, và nó về cơ bản nói rằng sự thay đổi của x theo thời gian được cho bởi một trường vector. Vì vậy, sự thay đổi của x theo thời gian được đưa ra bởi sự thay đổi của một trường vector, cộng với sự thay đổi của một thứ gì đó mà chúng ta chưa biết là gì, nhưng tôi vẫn muốn viết nó ra. Vậy ký hiệu này nói gì? Bây giờ tôi chỉ có thể cho bạn biết nó có ý nghĩa trực quan như thế nào. Sự thay đổi của x được đưa ra bởi sự thay đổi của một trường vector. Vì vậy chúng ta sẽ đi theo hướng của một trường vector, cộng với việc chúng ta đang đưa một số thành phần ngẫu nhiên vào. Vì vậy bạn cũng có thể nghĩ về việc đưa nhiễu vào phương trình này. Và thành phần đầu tiên về cơ bản là một ODE. Và chúng ta sẽ thấy điều này sau một giây. Nhưng về cơ bản, bạn chỉ cần nghĩ về nó như là đưa vào, đi theo hướng của một trường vector, đưa nó vào một số nhiễu. Và trong phương trình này, có một vài điều mà bạn có lẽ chưa từng thấy trước đây. W ở đây là cái được gọi là chuyển động Brown. Và chúng ta sẽ tìm hiểu đối tượng này trong một giây.
và chúng ta ký hiệu nó là W. Có ai biết tại sao chúng ta gọi nó là W không? Đó là một điều. Vâng, vì vậy câu trả lời là tại sao chúng ta gọi nó là W là vì nó còn được gọi là quá trình Wiener. Và Wiener là một nhà toán học tại MIT. Bạn thực sự vẫn thấy một số hình ảnh của anh ấy tại khoa toán xung quanh. Tôi nghĩ cũng có một sự tăng cường như thế này. Bạn vẫn thấy hình ảnh của anh ấy ở đây. Vì vậy, anh ấy đang nghiên cứu quá trình đó. Vì vậy, đó cũng được gọi là quá trình Wiener. Và đó là lý do tại sao chúng ta gọi nó là, bạn biết đấy, với một W. Bây giờ, điều tôi muốn làm là tôi muốn giải thích ý nghĩa của phương trình này, từng bước. Có bất kỳ câu hỏi nào tại thời điểm này không? Tôi đoán là tôi chưa trả lời tất cả các câu hỏi, vì vậy tôi sẽ tiếp tục trong lúc này. Được rồi, hãy xem, được rồi. Chuyển động Brown. Vì vậy, bạn nên nghĩ về một chuyển động Brown. Ồ, nó đã ở đó rồi. Giống như một bước đi ngẫu nhiên. Vì vậy, về cơ bản, bạn thấy có lẽ như một bước đi ngẫu nhiên di chuyển ở mỗi bước một chút tiến và lùi một cách ngẫu nhiên với cơ hội ngang nhau. Và về cơ bản, nó là một tương đương liên tục của điều đó, nhưng bây giờ trong không gian liên tục và thời gian liên tục. Vậy, hãy xem chúng ta có thể định nghĩa điều này như thế nào. Vì vậy, nó là một quá trình ngẫu nhiên. Chúng ta vừa học về điều đó. Nó cung cấp cho bạn các quỹ đạo ngẫu nhiên. Trong trường hợp này, thời gian có thể trôi qua vô hạn. Chúng ta không phải dừng lại vào thời điểm, và nó có một số điều kiện. Vì vậy, điều đầu tiên là chúng ta khởi tạo nó bằng 0. Vì vậy, W0 chỉ là 0. Vì vậy, chuyển động Brown này sẽ luôn bắt đầu bằng 0, mà bạn có thể thấy ở đây tại chỗ bên phải. Nó bắt đầu vào thời điểm 0. Vào thời điểm 0, nó là 0. Điều thứ hai là điều chúng ta gọi, nó có gia số Gaussian. Điều đó có nghĩa là gì? Nó có nghĩa là WT trừ WS, đây là cái được gọi là gia số, có phân bố được chỉ định bằng phân phối chuẩn. Và nó có hình thức này. Vì vậy, những gì tôi đã lấy ở đây là tôi đã lấy hai điểm thời gian tùy ý S và T. T là sau S. Và tôi nói sự khác biệt từ S đến điểm thời gian tiếp theo T là gì. Và về cơ bản chúng ta đang nói rằng điều này có phân phối chuẩn, giống như phân phối Gaussian, nhưng với phương sai về cơ bản tăng tuyến tính theo thời gian. Vì vậy, hãy nghĩ về điều này. Nếu T sẽ bằng S thì nó sẽ có phương sai bằng 0 vì chúng ta đang ở vị trí của mình. Thời gian trôi đi, càng có nhiều bất an, phương sai của phân phối này càng tăng. Vâng, vì vậy, điều thứ ba là nó có gia số độc lập. Và đó có thể là một điều kiện hơi bất thường nếu bạn chưa từng thấy điều này trước đây. Vì vậy, hãy xác định nó. Vì vậy, WT 1 trừ WT 0. Vì vậy, bây giờ tôi sẽ làm là lấy một loạt gia số theo thời gian. Và nói rằng chúng là độc lập. Vì vậy, độc lập có nghĩa là chúng độc lập về mặt ngẫu nhiên, được coi là một biến ngẫu nhiên. Bạn cũng có thể nói rằng, về cơ bản, chúng không có thông tin gì giữa các điểm này. Đó là một điều kiện mạnh hơn một chút so với việc không có thông tin. Về cơ bản, nói rằng chúng là các biến ngẫu nhiên độc lập về mặt ngẫu nhiên. Nếu bạn đã làm lý thuyết xác suất, bạn sẽ hiểu điều đó có nghĩa là gì.
Nếu không, đừng lo lắng về nó. Chúng ta sẽ xem cách mô phỏng điều này trong một giây. Và tôi nên đưa ra điều kiện là các điểm thời gian này đang tăng dần. Vì vậy, T0, T1 đến Tn đang tăng dần theo thời gian. Tốt tuyệt! Nếu bạn đang học một lớp học máy, có lẽ bạn đã nghe về một quá trình Gaussian. Đó là một thuật ngữ thường được sử dụng, và đó là một quá trình Gaussian cụ thể. Vì vậy, chuyển động Brown là một quá trình Gaussian cụ thể. Nó có vẻ hơi khác so với những gì bạn đã thấy vì nó không mượt mà, nhưng nó là một cái cụ thể. Nếu bạn đã nghe nói về kernel từ một quá trình Gaussian, đây về cơ bản là những gì tôi đang làm. Bạn thấy đấy, tôi đang chỉ định một kernel cụ thể của chuyển động Brown. Có một câu hỏi. Vâng. Vâng, vì vậy, giống như quá trình ngẫu nhiên tùy ý. Vì vậy, đối với mỗi lần vẽ vecch kép và cho mỗi điểm thời gian, nó sẽ là một vector trong R mũ D. Vì vậy, đây là một đối tượng có giá trị vector. Câu hỏi hay. Vì vậy, ở đây đã được vẽ, nó dành cho chiều 1 đối với D bằng 1. Nó có thể được định nghĩa chung cho các chiều tùy ý. Tuyệt! Hãy xem. Được rồi, với điều này, về cơ bản chúng ta đã sẵn sàng để hiểu phương trình kia có nghĩa là gì. Vì vậy, tôi gọi đây là ký hiệu DXT. Đó không phải là một thuật ngữ kỹ thuật. Đó là một cái gì đó tôi đã nghĩ ra. Về cơ bản, nó cố gắng mô tả ký hiệu tượng trưng là gì mà SDE này mô tả. Vì vậy, giống như cái quái gì phương trình DXT này có nghĩa là gì. Được rồi. Vì vậy, trước hết, một vài sự thật thú vị. Chuyển động Brown có các đường liên tục. Thực ra, đó là một trong những điều kiện. Bạn có thể áp đặt điều kiện đó, bạn cũng có thể có được nó. Nhưng về cơ bản, bạn có thể thấy rằng nếu bạn vẽ các đường này, bạn có thể vẽ chúng mà không cần nhấc bút. Có nghĩa là trực quan, nó có nghĩa là một hàm liên tục. Nhưng những con đường này dài vô hạn. Vì vậy, nếu tôi vẽ chúng, tôi sẽ đứng đây cho đến vô tận, bởi vì tôi sẽ không bao giờ dừng lại. Và một mặt, đó chỉ là một sự thật thú vị về nó. Nó về cơ bản giống với cái gọi là fractal. Có lẽ bạn đã thấy điều này trước đây. Vì vậy, nó không liên quan ở đây, nhưng nó chỉ là một sự thật thú vị về nó. Nhưng những tính chất thực sự độc đáo về những con đường này khiến nó không thể phân biệt ở đâu. Vì vậy, bạn không thể lấy đạo hàm của đối tượng này. Và tại sao tôi lại nói điều này? Bởi vì cho đến nay, chúng ta đang nghiên cứu các phương trình vi phân dựa vào việc lấy đạo hàm. Vì vậy, chúng ta phải làm một cái gì đó. Chúng ta muốn sử dụng chuyển động Brown để xác định một phương trình vi phân. Đột nhiên, chúng ta không thể sử dụng đạo hàm nữa vì đối tượng này không có đạo hàm. Nó không có đạo hàm nữa vì động lực là bản chất ngẫu nhiên. Vì vậy, điều đầu tiên chúng ta cần làm là về cơ bản chúng ta cần mô tả một ODE ở dạng không dựa vào đạo hàm. Và đó là bước số 1. Vì vậy, hãy làm điều đó. Vì vậy, chúng ta đã thấy rằng ODE được cho bởi một cái gì đó như thế này. Vì vậy, thời gian của một quỹ đạo xt được cho bởi ut của xt. Và bây giờ, điều tôi tuyên bố là điều này tương đương với công thức sau, rằng xt cộng h được cho bởi xt cộng h nhân ut xt cộng, với một số hàng lỗi hoặc số hàng còn lại, hoặc cái mà tôi gọi là lt của h ở đây.
Về cơ bản, nếu bạn lấy giới hạn về không tiến đến không. Vì vậy, điều tôi đang nói là một quỹ đạo có ODE này tương đương với bước thời gian tiếp theo trong một h nhỏ. Vì vậy, nó có nghĩa là đối với một số hạng lỗi biến mất, là bước thời gian trước cộng với h nhân theo hướng của trường vector này cộng với một số hạng còn lại mà tôi có thể bỏ qua. Có lẽ bạn đã thấy điều này trong các ký hiệu khác. Một số người viết một cái gì đó như, đối với số hạng lỗi này, hãy viết một cái gì đó như O của H, O nhỏ của H, hoặc O lớn của H bình phương. Hãy nghĩ về điều này như là một phép xấp xỉ Taylor. Rõ ràng chứ, hay tôi phải chứng minh điều đó? Tại sao lại như vậy? Tôi có thể nhanh chóng viết nó ra. Câu trả lời tại sao lại như vậy là chúng ta phải nghĩ lại về việc các đạo hàm được định nghĩa như thế nào ngay từ đầu. Vậy việc lấy đạo hàm của một quỹ đạo x thê có nghĩa là gì? Và nếu bạn nghĩ lại về lớp giải tích đa biến của mình, hãy nói rằng bạn có một hàm như thế này, một hàm lớn, và làm thế nào để chúng ta xác định đạo hàm tại một điểm thê? Chúng ta đang lấy bước thời gian tiếp theo, thê cộng h. Chúng ta đang lấy x thê cộng h, lấy x thê. Và chúng ta đang lấy hiệu giữa hai hàm này, và sau đó lấy cái gọi là thương số vi phân, và sau đó về cơ bản lấy giới hạn cho cái đó bằng không. Vì vậy, những gì chúng ta đang nói là điều này tương đương với giới hạn của h tiến đến không. X thê cộng h, x thê chia cho h bằng u thê của x thê. Cho đến nay, những gì tôi đã làm ở đây là tôi đã sử dụng định nghĩa của một đạo hàm. Vì vậy, nó thường không phải là thứ bạn sử dụng hàng ngày, nhưng đó là cách một đạo hàm được định nghĩa. Những gì chúng ta có thể làm với điều đó là chúng ta có thể nói điều này tương đương với x thê cộng h trừ x thê chia cho h bằng u thê x thê cộng một số hạng lỗi L thê của h. Về cơ bản có nghĩa là bất cứ số hạng này là gì. Về bản chất, điều này tiến đến không. Và bây giờ những gì tôi làm về cơ bản là giống như làm một số đại số. Tôi chỉ đang lấy h ở đây, nhân nó với h và sau đó cộng x thê. Và đó là phương trình mà tôi sẽ kết thúc. Vì vậy, từ phương trình này đến phương trình này, nó chỉ là đại số. Tôi đang nhân với h. Tôi đang cộng x thê. Được rồi. Nếu điều này không hoàn toàn rõ ràng, thì không sao, vì điều quan trọng là điều gì sẽ đến bây giờ. Đây giống như là động lực cho những gì sắp xảy ra. Được rồi, câu hỏi. Ồ, tôi vẫn ở trong trường hợp của các ODE, nhưng đó là một điểm tuyệt vời. Nó sẽ là ngẫu nhiên, nhưng bây giờ nó sẽ là một số hạng xác định, vì chúng ta vẫn ở trong trường hợp của ODE. Nhưng con mắt của bạn rất tốt vì nó sẽ là ngẫu nhiên. R là một thuật ngữ mà tôi không chỉ định. R là một thuật ngữ, tôi chỉ nói bất cứ điều gì. Nó chỉ là đôi khi một cái gì đó tiến đến không khi tôi đặt h bằng không. Vì vậy, đây giống như, đối với một h rất nhỏ, nó sẽ về cơ bản là không. Tất cả những gì tôi đang nói là đó là một số hạng lỗi mà bạn có thể bỏ qua một cách hiệu quả. Đó là về cơ bản những gì tôi nói. Tốt tuyệt. Được rồi, bây giờ chúng ta sẽ làm cho điều này ngẫu nhiên, và bây giờ chúng ta sẽ làm điều tương tự như trước. Và bây giờ tôi sẽ viết xuống ký hiệu mà tôi đã sử dụng cho SDE.
Vì vậy, bây giờ tôi đã làm gì? Thay vì viết ODE, tôi đã viết SDE này xuống. Và bây giờ tôi đang làm điều tương tự khi đưa nhiễu vào công thức này. Công thức này, chúng ta không thực sự khái quát hóa được vì nó giống như các đạo hàm. Chúng ta không biết phải làm điều này như thế nào cho các quá trình ngẫu nhiên ở dạng này. Nhưng chúng ta biết cách làm điều này cho các dạng không dựa vào đạo hàm. Tôi đã nói với bạn rằng chúng ta cần một cái gì đó không dựa vào các đạo hàm. Đó là điều gì đó mà tôi không cho bạn biết một đạo hàm ở đây là gì. Tôi chỉ nói rằng bước thời gian tiếp theo được xác định bởi điều này cộng với một số hạng lỗi không đáng kể. Và bây giờ tôi có thể làm cho điều này ngẫu nhiên. Những gì tôi có thể làm, tôi có thể nói x t cộng h được cho bởi x t cộng h nhân u t x t cộng. Và bây giờ đó là số hạng mới mà tôi muốn làm nổi bật bằng màu sắc sigma t. Và bây giờ chuyển động Brown đến wt cộng. Sigma t. And now the Brownian motion comes in. Wt plus h trừ wt. Và tôi vẫn cần số hạng lỗi cộng với h lần. Và điểm tuyệt vời. Điều này sẽ ngẫu nhiên bây giờ. Vậy điều đó có nghĩa là gì khi nó có bậc không? Nó có nghĩa là đó là độ lệch chuẩn. Tiến đến không. Đây là một đối tượng ngẫu nhiên. Bạn không thể đối phó với thực tế là nó là. Vì vậy, những gì được viết ở đây là kỳ vọng chuẩn bình phương và căn bậc 2 của nó sẽ tiến đến không. Vì vậy, hãy tóm tắt lại. Chúng ta biết ODE là gì mà chúng ta đã chỉ định bằng các đạo hàm. Chúng ta đã tìm thấy một công thức không dựa vào đạo hàm mà chỉ dựa vào việc tiến thêm một bước về thời. H đó là khá nhỏ. Và chúng ta có thể chỉ định nó lên đến một số hạng lỗi LTH. Vế phải, chúng ta có thể làm ngẫu nhiên. Đó là điều chúng ta có thể đưa nhiễu vào. Một ý tưởng về ký hiệu này, về cơ bản là thêm nhiễu vào phương trình này. Vì vậy, chúng ta nói rằng bước thời gian tiếp theo là bước thời gian trước cộng với một số h được đưa vào trường vector này, cộng với một số gia số từ một chuyển động Brown. Đây là nhiễu mà chúng ta định tỷ lệ bằng hệ số khuếch tán sigma t. Nếu sigma t bằng 0, điều này chỉ là 0. Và nếu sigma t bằng 0, tôi đã viết gì? Một ODE chính xác. Vì vậy, nếu sigma t bằng 0, thì chỉ có thể. Và chúng ta đã học rằng điều này tương đương với điều này. Đây là một ODE, phải không? Vì vậy, đối với sigma t lớn hơn 0, tôi đã thêm một số hạng mà tôi nói với bạn là một chuyển động Brown. Và về cơ bản tôi đang thêm điều này lên trên cộng với một số hạng lỗi không đáng kể. Được rồi, và đó là về cơ bản ý nghĩa của ký hiệu này. Đó là cách bạn nên nghĩ về nó. Tôi sẽ chỉ cho bạn, thành thật mà nói với bạn. Hầu hết thời gian tôi nghĩ về thực tế một SDE như một cái gì đó mà tôi sẽ mô phỏng nó như thế nào. Và tôi sẽ chỉ cho bạn điều đó trong một giây. Nhưng đây về cơ bản. Bạn có thể nghĩ về điều này như là một phép xấp xỉ Taylor. Nó không thực sự là một phép xấp xỉ Taylor của thứ này. Nhưng câu lệnh tương đương này, theo cùng một cách mà điều này tương đương với điều này tương đương với điều này. Có lẽ hãy so sánh nhanh về ODE và SDE một lần. Vì vậy, chúng ta đã thấy ODE có các quỹ đạo làm nghiệm. Nghiệm của một SDE là gì? Nó là một quá trình ngẫu nhiên, nó là một quỹ đạo ngẫu nhiên. Để xác định một ODE, chúng ta cần một trường vector. Để xác định một SDE, chúng ta cần một trường vector và một hệ số khuếch tán. Vì vậy, chúng ta cần một thành phần bổ sung. Và một ODE về cơ bản được định nghĩa bằng một đạo hàm và một điều kiện ban đầu. Vì vậy, nó nói rằng đạo hàm của xt được đưa ra bởi trường vector. SDE cũng có một điều kiện ban đầu.
Và nó nói rằng hướng của xt hoặc những thay đổi gia tăng nhỏ của xt được đưa ra bởi những hướng nhỏ trong bước của một trường vector cộng với nhiễu nhỏ hoặc các bước được thêm vào từ một chuyển động Brown, giống như các gia số nhỏ được thêm vào từ. Vì vậy chúng ta đang đưa nhiễu ngẫu nhiên vào đó. Về cơ bản nói rằng, chúng ta áp đặt một điều kiện trên quá trình ngẫu nhiên. Về cơ bản nói rằng điều này đúng. Vì vậy, tôi chưa nói với bạn rằng điều này tồn tại. Tôi chưa xây dựng nó cho bạn. Tôi chỉ nói rằng đây là một điều kiện mà chúng ta áp đặt. Câu hỏi. Vâng. Vâng, tại thời điểm này, tôi vừa đưa bạn đến với toán học. Tôi chưa cho bạn một thuật toán. Vì vậy, câu hỏi đặt ra là làm thế nào để chúng ta lấy mẫu từ điều này, đúng không? Và đó là một điều tuyệt vời cho bước tiếp theo. Cảm ơn bạn. Vậy về cơ bản, phân phối của đối tượng này là gì? Tôi đã viết điều này ra, hãy xem, hãy nhìn lại. Phân phối của một gia số những gì tôi sử dụng ở đây được đưa ra bởi một biến Gaussian với phương sai của sự khác biệt về thời gian. Sự khác biệt về thời gian của hai điều này là h. Vì vậy đối tượng này có phân phối. Như một phân phối Gaussian với phương sai h, hoặc một ma trận hiệp phương sai như h nhân với ma trận đơn vị. Vì vậy, để lấy mẫu từ đây, bạn sẽ lấy mẫu từ phân phối này. Đó là điều mà chúng ta biết cách thực hiện. Được rồi, tôi sẽ chỉ cho bạn một thuật toán trong 1 giây. Vì vậy, bây giờ, chúng ta làm bài tập tương tự như chúng ta đã làm cho ODE cho STE. Vì vậy, nếu tôi cho bạn thấy phương trình này, và tôi tuyên bố rằng tôi đang áp đặt một điều kiện lên một cái gì đó, tôi nên cho bạn biết nó có một nghiệm, và nghiệm đó có duy nhất không? Vì vậy, và về cơ bản là điều tương tự như trước. Vì vậy, nếu trường vector UT liên tục có thể phân biệt được với các đạo hàm bị chặn, thì một nghiệm duy nhất cho SCE này tồn tại. Nói chung hơn, nếu bạn biết điều kiện Lipschitz là gì, thì nó có nghĩa là SCE này có một nghiệm duy nhất nếu trường vector này là Lipschitz. Điểm mấu chốt là trong các trường hợp có lợi ích thiết thực cho mục đích của chúng ta, sẽ có những nghiệm duy nhất cho phương trình này. Vì vậy, sẽ chỉ có một quá trình ngẫu nhiên thỏa mãn điều kiện này, hay nói cách khác, thỏa mãn phương trình vi phân ngẫu nhiên này. Vì vậy, bạn có thể cho rằng, bất cứ điều gì bạn viết ở dạng như vậy sẽ có một nghiệm duy nhất. Nếu đây là một lớp giải tích ngẫu nhiên, mà không phải vậy, chúng ta sẽ cố gắng xây dựng điều này một cách rõ ràng. Có một thứ gọi là tích phân ngẫu nhiên, và bạn có thể xây dựng nó theo cùng một cách mà bạn xây dựng các tích phân Riemann với tổng Riemann. Bạn có thể tìm thấy một cái gì đó như tổng idua Riemann, và sau đó xây dựng cái này một cách rõ ràng cho mục đích của lớp này. Đây là một tuyên bố tương đương. Tôi vừa chưa chỉ cho bạn rằng tôi có một giải pháp cho việc này. Tốt tuyệt. Vì vậy, cảm ơn bạn về câu hỏi về mô phỏng. Vì vậy, bây giờ chúng ta cần nghĩ về đó là điều gì đó chúng ta có thể cắm vào máy tính. Làm thế nào để chúng ta lấy mẫu? Chúng ta biết rằng đây là một phân phối chuẩn với phương sai h, và chúng ta biết cách lấy mẫu từ đó. Vì vậy, bây giờ chúng ta hãy lặp lại điều đó và đến một thuật toán được gọi là phương pháp Euler-Maruyama. Về cơ bản là một phần mở rộng của phương pháp Euler mà chúng ta đã thấy trước đây. Vì vậy, về cơ bản nó mô tả cách lấy mẫu từ một SDE. Vậy chúng ta đã có gì? Chúng ta đã đưa ra một trường vector UT. Chúng ta có một số bước nhất định, và chúng ta có một hệ số khuếch tán sigma t. Chúng ta bắt đầu tại thời điểm bằng 0, và chúng ta muốn mô phỏng cho đến thời điểm 1. Vì vậy kích thước bước của chúng ta sẽ về cơ bản là một chia cho số bước. Chúng ta đặt điều kiện ban đầu x không bằng 0. Vì vậy, chúng ta đang áp đặt điều kiện mà chúng ta có. Điều kiện ban đầu tôi đã viết ở trên ở đây. Và sau đó chúng ta lặp lại số bước. Chúng ta rút ra một mẫu từ một Gaussian tiêu chuẩn. Vì vậy, về cơ bản, bạn có thể gọi nó là một số gói Python. Bạn làm điều này trong Python, và bạn nói bước thời gian tiếp theo xt cộng h được cho bởi bước thời gian trước cộng với h nhân ut của x. Vì vậy, cho đến thời điểm đó, nó chỉ là mô phỏng ODE, và bây giờ những gì chúng ta đang làm là chúng ta đang thêm một số nhiễu. Vì vậy, chúng ta đang chia tỷ lệ Gaussian chuẩn bằng căn bậc 2 của h. Tại sao căn bậc 2 của h?
Bởi vì chúng ta muốn phương sai của nó là h. Nếu tôi chia tỷ lệ một biến có phương sai là 1 bằng căn bậc 2 của h, phương sai của nó sẽ có h, phương sai tỷ lệ theo bậc 2. Đó là lý do tại sao chúng ta cần căn bậc 2 của h, và sau đó chúng ta cần chia tỷ lệ nó bằng hệ số khuếch tán sigma t. Và sau đó chúng ta lặp lại điều này trong nhiều bước thời gian để đi đến quỹ đạo cuối cùng mà sau đó chúng ta có thể trả lại. Và bạn sẽ thực hiện điều này trong phòng thí nghiệm. Vì vậy, nếu bạn có thắc mắc, tốt nhất là hỏi ngay bây giờ. Vâng. Hoặc để làm cho điều này hoàn toàn nghiêm ngặt. Vì vậy, nếu bạn sẽ học một lớp giải tích ngẫu nhiên, trước hết, bạn sẽ cần chứng minh rằng chuyển động Brown tồn tại. Có như nhiều cách xây dựng khác nhau. Điều đó không tầm thường. Và điều thứ hai là sau đó bạn cần sự xây dựng này mà tôi đã đề cập đến với tổng E-Riemann. Bạn cần phải xây dựng một tích phân ngẫu nhiên một cách rõ ràng, và sau đó bạn chứng minh rằng điều này về cơ bản đáp ứng điều kiện đó. Rằng quá trình ngẫu nhiên tồn tại, vâng. Vì vậy, bạn xây dựng nó một cách rõ ràng bằng một chuyển động Brown, và sau đó bạn có những tổng Riemann này, hoặc tổng Ito-Riemann, và sau đó bạn cần xác định ý nghĩa của việc hội tụ trong không gian quỹ đạo ngẫu nhiên này. Điều này không tầm thường. Và sau đó bạn đến với một cái gì đó đáp ứng điều kiện này. Sigma, vâng, vì vậy sigma t, được rồi, đây là một câu hỏi tuyệt vời. Vì vậy, sigma t có thể là một hàm của x. Tôi thực sự đã viết một bài báo về điều này. Vì vậy bạn có thể làm điều này. Bạn cũng có thể học nó. Nhưng bạn biết đấy, chúng tôi muốn dạy cho bạn ở đây trạng thái của nghệ thuật hiện đang ở tiền tuyến, và bỏ qua một số thứ kỳ lạ. Đó là lý do tại sao chúng ta không làm điều này. Nhưng một điểm tuyệt vời, chúng ta có thể làm cho nó phụ thuộc vào trạng thái. Vâng, câu hỏi hay. Vì vậy, tôi đã nói rằng chúng ta cần thêm gia số này. Và tôi đang nói với bạn rằng gia số có phương sai h, vì vậy h nhân với ma trận đơn vị. Và tôi lấy mẫu ở đây một cái gì đó với phương sai 1. Và nếu tôi chia tỷ lệ nó với căn bậc 2 của h, phương sai sẽ chia tỷ lệ với căn bậc 2 của h bình phương, sẽ là h. Vì vậy, ban đầu hơi trực quan tại sao căn bậc 2 của h, nhưng đó là vì chúng ta muốn phương sai tăng tuyến tính theo thời gian, chứ không phải độ lệch chuẩn. Chào. Vâng. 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 Vâng, được rồi. Vì vậy, câu hỏi đặt ra là, có nghĩa là một nghiệm duy nhất là gì? Bạn đã đúng. Có rất nhiều quỹ đạo khác nhau. Nhưng tôi đã nói với bạn rằng, quá trình ngẫu nhiên mô tả sự phân phối của các quỹ đạo này. Vì vậy, bây giờ, để thực sự xác định chính thức điều này, những gì tôi cần làm là tôi sẽ cần phải xác định sự phân phối trên các quỹ đạo. Đối với điều đó, bạn cần lý thuyết đo. Bạn cần xác định một loạt các vấn đề kỹ thuật. Tôi nghĩ rằng nó không nhất thiết cần thiết để thực sự làm máy học. Nhưng bạn cần phải xác định điều đó, và sau đó bạn nói rằng những phân phối mà sau đó bạn xác định trên không gian các quỹ đạo này sẽ giống nhau. Vì vậy, như bạn có thể tưởng tượng, nó không hoàn toàn, tôi có thể dành cả một lớp học cho việc này, điều mà tôi sẽ không làm. Tuyệt, được rồi. Nhưng cách nghĩ về điều này là các bạn nghĩ về điều này, thực sự. Khi tôi nghĩ về STE, tôi nghĩ về một cái gì đó như ở định dạng này. Tôi nghĩ về việc đi đến bước tiếp theo hướng của trường vector, trong khi thêm một chút nhiễu. Và ngay khi trường vector của tôi đủ tốt, điều này có một nghiệm duy nhất. Tốt tuyệt. Hãy xem xét một ví dụ. Vì vậy, trước đây tôi đã cho bạn thấy ví dụ về một trường vector tuyến tính, và bây giờ chúng ta đang xem xét một cấu trúc tương đương với điều đó, nhưng đối với các phương chỉnh vi phân ngẫu nhiên. Vì vậy, những gì tôi đang làm là tôi đang nói trường vector của tôi là trừ theta của trạng thái xt. Vì vậy, chúng ta đã thấy điều này trước đây. Nhưng bây giờ chúng ta đang nói rằng chúng ta đang thêm một hệ số khuếch tán không đổi.
Vì vậy sigma chỉ là một hằng số theo thời gian. Vì vậy, đó sẽ là tất cả, mỗi khi tôi sẽ đưa vào cùng một lượng nhiễu, và đó được gọi là quá trình Ornstein-Uhlenbeck. Bạn có thể đã thấy điều này. Tôi nghĩ đó là một nhà khoa học, người Đan Mạch, đã tìm ra điều này. Và về cơ bản nó mô tả ODE tuyến tính này. Vì vậy sự phân rã theo hàm mũ mà chúng ta đã thấy trước đây, nhưng bây giờ có thêm một số nhiễu. Vì vậy, nếu chúng ta có nhiễu zero, nếu sigma bằng zero, chúng ta chỉ có một ODE, đúng không? Vì vậy, chẳng hạn như nếu sigma này bằng zero, chúng ta đã học rồi rằng SD về cơ bản chỉ trở lại trường hợp ODE, và đây là biểu đồ tôi đã chỉ cho bạn trước đó. Và bây giờ, bạn thấy đấy, nếu tôi tăng hệ số khuếch tán theo thời gian, bạn thấy có ngày càng nhiều tính ngẫu nhiên mà tôi đang đưa vào quá trình này. Bạn đi từ trái sang phải, vì vậy bạn nhận được ngày càng nhiều tiếng ồn. Nó sẽ ngày càng ngẫu nhiên hơn, và đó về cơ bản là những gì quá trình này mô tả. Nó giống như sự hội tụ theo hàm mũ đối với một cái gì đó. Tôi chỉ sẽ nói rằng bây giờ đối với một phân phối chuẩn, với phương sai được chỉ định bởi hai tham số này, bạn thực sự sẽ thực hiện điều này trong phòng thí nghiệm. Vì vậy bạn sẽ thấy những biểu đồ này xuất hiện. Tốt tuyệt. Được rồi, bây giờ chúng ta đã sẵn sàng để định nghĩa mô hình khuếch tán là gì. Được rồi, và những gì tôi sẽ làm, tôi sẽ ghi đè lên. Định nghĩa của một mô hình dòng chảy vì những thay đổi khá tối thiểu. Vì vậy, tôi sẽ thực hiện những thay đổi bằng màu xanh lá cây. Vậy, một mô hình khuếch tán là gì? Tôi đã nói với bạn rằng chúng ta muốn thực hiện mô hình sinh, có nghĩa là chúng ta muốn chuyển đổi một phân phối ban đầu mà bạn nên nghĩ về như một Gaussian thành một phân phối dữ liệu. Và một mô hình dòng chảy kéo dài với một ODE, và bây giờ chúng ta chỉ cần làm điều tương tự nhưng với một SDE. Được rồi, vậy mục tiêu là sử dụng một phương trình vi phân ngẫu nhiên để chuyển đổi một phân phối đơn giản, một cái gì đó như một Gaussian, thành một phân phối phức tạp, phân phối. Theo cách tương tự như trước đây, thành phần chính sẽ là mạng Neutron, và mạng Neutron sẽ là trường vector. Vì vậy, tương tự như trước, điều đó không thay đổi. Và sau đó chúng ta thêm một hệ số khuếch tán. Hãy để tôi thêm nó vào đây. Và nó về cơ bản giống như sigma, thê theo, cùng một cách như tôi đã làm trước đây. Vì vậy, hệ số khuếch tán này về cơ bản là những gì tôi đã viết ở đây. Và điều quan trọng cần lưu ý là hầu hết thời gian, điều đó đã được sửa. Vì vậy, chúng ta sẽ không học cái này, sẽ không có một mạng Neutron cho điều này. Chúng ta chỉ cần một công thức cho việc này. Vì vậy, bạn thực sự không phải lo lắng về sigma t tại thời điểm này. Bạn thực sự có thể chọn nó theo cách bạn muốn. Đó là những gì chúng ta sắp thấy. Vì vậy, hệ số khuếch tán sẽ không hoạt động. Chúng ta vẫn sẽ học trường vector. Điều này rất quan trọng để lưu ý. Vì vậy, thực sự, thành phần cốt lõi vẫn sẽ là trường vector. Tương tự như trước, chúng ta sẽ khởi tạo ngẫu nhiên mô hình. Nhưng bây giờ chúng ta sẽ mô phỏng một SDE. Vì vậy, những gì chúng ta sẽ làm thay vì mô phỏng ODE này, chúng ta đang mô phỏng SDE theo cùng một cách. Hãy giữ điều này. Bạn có thấy điều này ở đằng sau không? Nó có màu xanh lục. Tôi cũng có thể chuyển sang, bạn có thể nhìn thấy nó. Được rồi, tốt. Vậy tôi đã thay đổi những gì? Tôi đã thay đổi phần giới thiệu. Ngoài việc có một mạng Neutron đại diện cho một trường vector, tôi còn có một hệ số khuếch tán. Tương tự như trước, tôi đang khởi tạo với phân phối ban đầu của tôi, Pinit, và sau đó tôi đang mô phỏng một SDE.
Theo cách này mà chúng ta biết cách thực hiện. Và mục tiêu là chúng ta kết thúc với phân phối dữ liệu, đó là phân phối các đối tượng mà chúng ta muốn tạo. Câu hỏi. Vâng, một câu hỏi hay. Vì vậy, bạn đang hỏi tác dụng của việc thêm thuật ngữ này là gì? Vì vậy, trước hết, tôi nên nói rằng đó là lý do tại sao tôi nói thành phần dòng chảy là quan trọng nhất để hiểu rằng nhiều mô hình hiện đại chỉ là mô hình dòng chảy. Giống như, phần thực sự quan trọng là phần dòng chảy, và sau đó bạn có thể thêm tính châm biếm vào đây, và đó là cả một câu hỏi thực nghiệm và lý thuyết. Vì vậy hầu hết mọi người chỉ chọn một cách thực nghiệm sigma thay theo một cách nào đó có tác dụng. Nó là tốt nhất như một chút đánh đổi, là bạn khám phá nhiều hơn. Nếu bạn loại bỏ nhiều tiếng ồn theo một nghĩa nào đó bạn di chuyển nhiều hơn trong không gian. Nhưng ngoài ra, nếu bạn làm quá nhiều, bạn sẽ gặp một số lỗi số mà bạn có thể mắc phải, và sau đó không tạo ra các đối tượng đẹp. Vâng, một câu hỏi tuyệt vời. Vậy tại sao chúng ta lại làm chuyển động Brown? Nó có vẻ hơi tùy tiện. Có một vài câu trả lời cho câu hỏi này. Vì vậy, trước hết, một phân phối Gaussian là một cái gì đó tốt đẹp. Giống như, chúng ta biết từ lý thuyết giới hạn trung tâm, rằng phân phối Gaussian theo một cách nào đó là phổ quát, và chúng ta muốn có một quá trình có gia số Gaussian. Vì vậy, Gaussian là một cái gì đó chúng ta muốn hầu hết thời gian, vì vậy Gaussian là tốt đẹp. Nhưng nó thực sự còn hơn thế nữa. Nó khá phổ quát. Bất kỳ quá trình Markov nào liên tục theo thời gian và có quỹ đạo liên tục thực sự sẽ được đại diện bởi một SDE theo hình thức này. Vì vậy, bạn có thể áp đặt một giả định tương đối yếu và giảm nó thành phương trình vi phân ngẫu nhiên này. Nó giống như bất cứ khi nào bạn có gia số không phải là Gaussian hoặc không ở định dạng này, bạn sẽ có những thứ như nhảy xung quanh trong không gian. Chúng sẽ không liên tục và những thứ tương tự. Vì vậy, nó sẽ trở nên xấu xí hơn nhiều. Vì vậy, chuyển động Brown theo nghĩa đó. Cách tôi nghĩ về chuyển động Brown, như tôi nghĩ về một phân phối Gaussian, là một thứ gì đó thực sự phổ quát cho các phân phối. Và chuyển động Brown, tôi nghĩ về nó như sự tương đương này đối với các quá trình ngẫu nhiên. Bạn có thể nghĩ về các quá trình Markov tổng quát. Điều đó đúng. Tôi đã thực sự. Nó không làm giảm như thế này. Tôi thực sự đã viết một bài báo về việc khái quát các quy trình siêu thị. Nhưng tôi ở đây để dạy cho bạn, như tôi đã nói, trạng thái của nghệ thuật chứ không phải là nghiên cứu kỳ lạ. Nhưng bạn có thể làm cho điều này tổng quát hơn. Nhưng sau đó, như tôi đã nói, bạn sẽ có các quy trình nhảy. Bạn sẽ có một cái gì đó không liên tục. Nó sẽ xấu xí hơn. Chả xấu xí hơn. Tôi sẽ nói là đẹp hơn, nhưng khó khăn hơn. Vâng, vì vậy, khác, bạn đang nói, nếu bạn xem xét điều này như một quá trình Gaussian, vì vậy giống như một quá trình Gaussian, bây giờ tôi đang thiếu không gian, vì vậy thường thì, đây là một đường vóng, bạn không cần phải hiểu điều này, nhưng một quá trình Gaussian thường được chỉ định cho một loại hàm trung bình trên hàm kernel K, phải không? Vì vậy, chẳng hạn như nếu bạn đã tham gia một lớp học, như K là gì, một kernel Gaussian, đây là kernel cụ thể. Vì vậy, có các kernel khác sẽ làm cho hàm mượt mà, ví dụ, được gọi là kernel LBF. Đây chỉ là các quỹ đạo mượt mà, vì vậy điều này sẽ giảm xuống trường hợp ODE. Chúng sẽ ngẫu nhiên, nhưng chúng mượt mà. Điều đó có nghĩa là bạn đã không làm bất cứ điều gì mới. Và có những thứ khác mà bạn có thể làm, như nhiễu trắng, nhưng sau đó chúng sẽ không liên tục. Chúng sẽ hoàn toàn, vì vậy, bạn có thể thực hiện các lựa chọn khác. Bạn cũng có thể hỏi tôi tại sao.
Vâng, chỉ là nếu chúng mượt mà, về cơ bản bạn có thể có được các hàm mượt mà. Vì vậy, theo nghĩa đó, bạn đã không làm bất cứ điều gì mới. Điều đó đúng, nhưng chúng ta cũng đã làm điều này với điều kiện ban đầu của ODE. Vì vậy tôi không nói rằng nó không thể, tôi chỉ nói tại sao nó sẽ không khác biệt về mặt định tính so với những gì mọi người đã làm. Tuyệt, được rồi, vì vậy chúng ta gần đến cuối rồi. Vì vậy, hãy nghĩ về cách chúng ta lấy mẫu từ một mô hình khuếch tán. Và thuật toán này về cơ bản là điều tương tự như trước. Về cơ bản có nghĩa là chúng ta đang sử dụng phương pháp Euler-Mariyama. Chúng ta khởi tạo điểm bây giờ một cách ngẫu nhiên, không còn theo cách xác định nữa. Tại mọi thời điểm, chúng ta làm điều tương tự như trước. Chúng ta rút ra một mẫu Gaussian và đi một bước nhỏ theo hướng của trường vector, cộng với thêm một số nhiễu Gaussian được chia tỷ lệ bởi căn bậc 2 của H và hệ số khuếch tán sigma t. Và bạn sẽ thực hiện điều này trong phòng thí nghiệm 1. Bạn muốn xem. Và cũng điều quan trọng cần lưu ý, chúng ta luôn chỉ quan tâm đến thời điểm cuối cùng, x1. Đó là những gì chúng ta muốn giảm. Được rồi, tuyệt. Tại thời điểm này, chúng ta đã đến cuối. Ezra, bạn muốn nói điều gì đó, phải không? Bạn muốn cầm mic. Vâng, vì vậy chúng ta hãy kết thúc bằng cách nói về một số hậu cần của lớp học này. Bạn phải làm gì để vượt qua lớp học này? Bạn phải đến các bài giảng, hoặc nếu bạn không thể tham dự, bạn có thể xem các bản ghi âm. Tôi nghĩ có thể được đăng trễ một ngày, và làm các bài thực hành. Chúng tôi muốn bạn vượt qua lớp học. Tôi nghĩ rằng bạn phải cho chúng tôi một cái cớ để không cho bạn qua. Thực sự, nó không có gì quá phức tạp. Đến bài giảng, chú ý, làm bài thực hành và bạn sẽ ổn thôi. Tony. Chúng ta có Piazza ở đâu? Chúng ta không có kế hoạch. Hiện tại không có Piazza. Vì vậy, bạn có thể gửi email cho chúng tôi. Nếu chúng ta nhận được khoảng 100 email, có lẽ chúng ta sẽ nghĩ về nó. Hiện tại, không có Piazza. Vì vậy, vào cuối ngày, điều này được mô tả trên trang web. Trong phần hậu cần của chúng ta, có 25 điểm trong lớp, bài giảng 10 điểm, các bài thực hành 5 điểm mỗi bài, tổng cộng 15 điểm, tổng cộng 25 điểm. Và bạn cần 18 điểm để vượt qua, tôi nghĩ vậy, những gì chúng tôi đã viết ra ngay bây giờ. Và sau đó, vâng, về mặt tài nguyên cho lớp học này, xương sống trung tâm, điểm tham chiếu chính của bạn sẽ là ghi chú bài giảng. Bạn có thể tìm thấy trên trang web. Chúng được chứa đựng theo một cách mà các slide được dự định để đi kèm với bài giảng. Và theo nghĩa đó, chúng khó xem độc lập hơn. Nhưng các ghi chú được hoàn chỉnh và trình bày chi tiết về nhiều điểm mà Peter đã đi sâu về và nhiều câu hỏi mà mọi người đã hỏi. Bạn có thể tìm thấy câu trả lời ở đó. Và sau đó, thứ hai, giờ làm việc. Đến giờ làm việc để đặt câu hỏi về các bài giảng. Tôi nghĩ rằng chúng chủ yếu dành cho việc trợ giúp các bài thực hành. Vâng, tôi nghĩ rằng với điều đó, tôi chỉ cần nói rằng chúng tôi sẽ phát hành lab một hôm nay. Nó thực sự được phát hành vào khoảng 11 giờ đêm qua, nhưng nó có sẵn trên trang web của chúng tôi. Bạn có thể truy cập Diffusion CCL trang web ở trên. Bạn có thể mở bài thực hành. Về cơ bản chúng tôi cung cấp một liên kết đến GitHub. Vì vậy, bạn có thể tải xuống từ GitHub. Bạn có thể mở nó trong môi trường Jupyter Notebook yêu thích của mình, chẳng hạn như Colab, điền vào, hoàn thành bài tập, xuất nó ra PDF và tải nó lên Gradescope. Điều này sẽ đến hạn vào thứ 6 lúc 5 giờ chiều. Và vâng, vì vậy hãy cố gắng bắt đầu nó càng sớm càng tốt. Tôi nghĩ rằng chúng ta có giờ làm việc vào ngày mai lúc 3 giờ 30 phút. 3 giờ chiều. Được rồi, tôi sai. 3 giờ chiều.